Có một điều nghịch lý là khi vào mua điện thoại hoặc là vàng thì chúng ta không bao giờ trả giá. Còn đi mua rau ở ngoài chợ thì chúng ta lại trả giá. Xin chào anh chị và các bạn. Chào mừng đã quay trở lại với kênh Mindset. Và tại sao ta lại hào phóng với người giàu, lại keo kiệt với người nghèo? Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá bí ẩn đằng sau cái chủ đề này. Bạn đang ngồi trong cái quán cà phê sang trọng, vừa thấy cái anh bạn CEO giàu có của bạn bước vào thì bạn sẽ không ngần ngại mời anh ta một ly espresso đắt đỏ. Nhưng khi bước ra khỏi quán và gặp được một người ăn xin, bạn lại lắc đầu từ chối. Và tại sao lại có sự khác biệt này? Đây là một điều hết sức bình thường trong cái cuộc sống. Và khi chúng ta mời một người giàu có thì chúng ta cảm thấy mình cũng được nâng tầm, được thừa nhận trong mắt người khác. Và đây cũng là một cách để chúng ta khẳng định cái giá trị của mình trong cái xã hội. Và điều ngược lại, khi giúp đỡ người nghèo thì chúng ta sợ bị đánh giá, ngốc nghếch hay là dễ bị lợi dụng. Cái này được gọi là tâm lý cần được công nhận. Người nghèo lại luôn thiệt thòi và chính chúng ta lại gây ra nó. Các nhà tâm lý học gọi đây là hiện tượng hiệu ứng hào phóng đối với người giàu. Có một câu chuyện là mình tình cờ thấy trong một lần đi ăn ở nhà hàng. Lúc ít tiền thì một người phụ nữ nhìn rất là giàu có vừa bị mất ví tiền trong cái nhà hàng sang trọng. Và ngay lập tức thì rất nhiều người đã xúm lại giúp đỡ và thậm chí còn góp tiền để bù đắp những thiệt hại cho cô. Trong khi đó thì một người đàn ông già ngồi ở góc phố ven đường bán những nhúm rau nhỏ để kiếm những đồng xu lẻ, ít khi nhận được những sự giúp đỡ hoặc là sự giúp đỡ rất là hiếm hoi của bất kỳ những người qua đường. Và tại sao chúng ta luôn muốn liên kết với những người thành công và giàu có? Vì họ đại diện cho những gì mà chúng ta mong muốn có được. Và khi giúp đỡ họ thì chúng ta cảm thấy như là mình đang đóng góp vào cái thành công của họ. Và điều này làm cho ta cảm thấy tự hào. Trong cái thực tế cuộc sống có một vấn đề mà mình cũng từng mắc phải là khi thấy người nào đó thành công và giàu có thì chúng ta thường gán cho họ những cái phẩm chất tốt đẹp như là thông minh, đáng tin cậy và tử tế. Điều này nó khiến ta đối xử luôn tốt với họ vì tin rằng họ xứng đáng. Và đây được gọi là hiệu ứng trong tâm lý, là hiệu ứng hào nhoáng. Và ngược lại, khi nhìn thấy cái người nghèo thì chúng ta thường cảm thấy bất an hoặc sợ hãi. Và tại sao? Vì họ đại diện cho những gì mà chúng ta muốn tránh, khiến ta không muốn liên kết hoặc giúp đỡ họ nhiều. Lúc trước thì cứ mỗi lần ra chợ là bất cứ gian hàng nào mình đều trả giá, và khi trả giá được từ 5.000 đến 7.000 đồng thì mình cảm thấy vui sướng và cảm giác như là mua cái vật đó với cái giá rất là hời. Và đây ở trong cái tâm lý người ta cũng gọi là cái hiệu ứng giành được chiến thắng. Sống trong cái môi trường đô thị thì người ở thành phố thường tiếp xúc với nhiều tiếp người và có xu hướng là đánh giá người khác dựa trên cái vẻ bề ngoài và thành công. Họ có thể dễ dàng hào phóng với người giàu có để tạo ấn tượng tốt và xây dựng các mối quan hệ có lợi. Đây gọi là hiệu ứng tâm lý có qua có lại. Chúng ta thường mong đợi rằng khi hào phóng với người giàu thì có thể nhận lại được những điều gì đó từ họ, dù chỉ là những lời khen hay là những cơ hội trong tương lai. Nhưng với người nghèo thì chúng ta không thấy được điều này nên ít khi muốn giúp đỡ. Việc này khiến chúng ta có cái nhìn không công bằng và đôi khi thiếu lòng trắc ẩn đối với người nghèo. Khi chúng ta gặp những người nghèo thì lòng tự trọng của chúng ta có thể bị đe dọa,
riêng cái sự khác biệt về cái hoàn cảnh sống cũng khiến chúng ta cảm thấy là khó chịu và thậm chí sợ hãi. Thay vì đồng cảm và giúp đỡ thì chúng ta có thể chọn cái cách tránh né. Đó được gọi là cái hiệu ứng tâm lý học về cái lòng tự trọng và đồng cảm. Có khi nào mà bạn cho người nghèo hoặc là cho những bất cứ người nào chưa được giàu có mà người ta lại xin thêm, hoặc là muốn bạn cho nhiều hơn nữa và ra giá cho bạn không? Thì thường là đa số tâm lý thì chúng ta sợ như vậy. Chúng ta cũng sợ mất kiểm soát nếu như họ xin thêm hoặc cái lại xin một lần nữa. Trong khi đó thì người giàu chúng ta cảm thấy mình cũng đang chia sẻ quyền lực, không có bị lợi dụng như vậy. Các bạn có thấy là trong các dịp lễ Tết thì thường những người giàu hay nhận được nhiều quà hơn những người nghèo không? Mình có một người bạn rất là giàu và mỗi lần đến dịp lễ Tết và cuối năm thì nhận được rất nhiều quà, trong khi những hàng xóm xung quanh thì lại không thấy. Cho nên cuối năm thì thường thường chúng mình gặp lại nhau và mình hay hỏi tại sao mình thấy là nhà bạn rất ít người và xài không hết những món quà đó, người khác ra vào tặng cho bạn vậy. Thì bạn mình cười và đáp là cũng có thể là tớ là khách hàng tiềm năng của họ. Mấu chốt của cái vấn đề là cái sự hào phóng và keo kiệt nó đều bắt nguồn từ những cái yếu tố tâm lý, văn hóa và xã hội. Và làm thế nào để thay đổi? Là sự hào phóng và keo kiệt đều bắt nguồn từ những cái yếu tố tâm lý, văn hóa và xã hội. Và khi làm một việc nào đó cho người khác, không nên để cái yếu tố tâm lý, văn hóa và xã hội nó chi phối. Và khi nào ở trong tâm bạn còn do dự trước người nghèo thì hãy tự hỏi là bản thân, là nếu họ là người giàu mình sẽ làm gì? Và mỗi hành động nhỏ của mình đều có thể tạo ra cái sự khác biệt lớn cho những người kém may mắn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy cùng nhau lan tỏa tình yêu thương và sự đồng cảm đến với mọi người, không phân biệt giàu hoặc là nghèo. Hẹn gặp lại các anh chị và các bạn trong những video tiếp theo và nhớ say hi với mình nha.